Đối đầu với đội tuyển, điện thoại, Nhật Bản ở tầm cỡ hoàn toàn khác, điện thoại Việt Nam vẫn chơi một trận đấu đầy quả cảm và chỉ chịu thua sát nút 0-1. Thất bại của đội tuyển Việt Nam trong trận đấu này đã được báo chí châu Á đánh giá là mang tới nhiều hy vọng hơn là tiếc nuối. Các cầu thủ Việt Nam đã chiến đấu quả cảm với hơn 200% sức lực trước gà khổng lồ của bóng đá châu Á. Thậm chí, đội tuyển Việt Nam còn mang tới những khoảnh khắc sợ hãi cho người Nhật khi theo dõi trận đấu, được đánh giá là đủ năng lực cạnh tranh với những đối thủ hàng đầu của châu lục. Trong khi đó, cũng trong tối ngày 24 tháng 1 diễn ra trận tứ kết thứ hai giữa tuyển Trung Quốc và Iran. Sau 90 phút thi đấu, thầy trò huấn luyện viên Malolik ghi nhận thất bại 0-3. Cùng với tuyển Việt Nam, Trung Quốc là đội bóng tiếp theo phải nói lời chia tay ASEAN Cup 2019. China Daily, phiên bản tiếng Anh của Trung Quốc đã có bài viết phân tích về các trận đấu ở tứ kết ASEAN Cup 2019, cũng như việc huấn luyện viên Malolik nói lời chia tay đội tuyển ngay sau khi Trung Quốc thua Iran với tỷ số đậm. Dù lường trước đội nhà sẽ khó thắng đối thủ mạnh như Iran, nhưng truyền thông Trung Quốc không nghĩ lại thua với tỷ số đậm, đều từ sự hớ hênh của hàng phòng ngự. Tờ Sohu của Trung Quốc Chu Trác, 3 tình huống sai sót không thể tha thứ của Trung Quốc khiến chúng ta phải dừng bước. Tờ Sina cũng có những bài viết về kết quả của các trận tứ kết ASEAN Cup, trong đó, tờ này dành sự tôn trọng với đội tuyển Việt Nam. Trên thực tế, trong những năm gần đây, Việt Nam từng nhiều lần lọt vào trận chung kết các giải đấu của châu lục. Khán giả từng chứng kiến màn trình diễn tuyệt vời của họ tại U23 châu Á. Họ đã trở thành một thế lực mới nổi của bóng đá châu Á. Dù các bài báo chỉ dừng ở mức tường thuật lại diễn biến trận đấu, nhưng phía dưới là hàng trăm bình luận của độc giả Trung Quốc, chia sẻ những cảm xúc sau khi theo dõi hai trận tứ kết. Nhìn vào màn trình diễn của cầu thủ Việt Nam thì chỉ muốn đặt câu hỏi đến khi nào đội tuyển của chúng ta mới khiến cổ động viên hạnh phúc đến vậy. Dù thua nhưng chẳng ai chỉ trích họ được. Các cầu thủ của họ luôn lao vào điểm nóng, chơi ngang cơ với đối thủ. Còn cầu thủ của chúng ta thì co cụm lại, một bạn đọc để lại bình luận phía dưới bài viết trên tờ Sina. Theo dõi hai trận đấu thấy điện thoại Việt Nam còn vượt qua cả Trung Quốc về đẳng cấp, dân mạng khác viết. Thực tâm cảm thấy bóng đá Việt Nam rất mạnh, đáng để người khác phải ngưỡng mộ. Tuy vóc dáng không cao, nhưng ai cũng có bản lĩnh. Theo thời gian, điện thoại Việt Nam sẽ sớm trở thành đối thủ đáng gờm của bóng đá Trung Quốc, một cổ động viên khác lo lắng. Trên mạng xã hội Weibo những giờ qua, cộng đồng mạng Trung Quốc cũng bàn luận rôm rả, dành nhiều lời khen cho thủ môn Đặng Văn Lâm của đội tuyển Việt Nam. Các fan nữ của Trung Quốc cho rằng Văn Lâm không chỉ đẹp trai, ngầu, mà còn rất tài năng. Người khác thì xuýt xoa với sự đột phá của Công Phượng, gọi tiền đạo của Việt Nam là Messi ở châu Á.